Mèo con lười học. Mèo con buồn bực. Mai phải đến trường. Bèn kiếm cớ luôn. Cái đuôi tôi ốm. Cừu mới be toán. Tôi sẽ chữa lành. Nhưng muốn cho nhanh. Cắt đuôi khỏi hết. Cắt đuôi ấy chết. Tôi đi học đây. Bài thơ đèn giao thông. Đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng. Ba đèn tín hiệu an toàn giao thông. Đi đường bé nhớ nghe không. Đèn xanh tín hiệu đã thông đường rồi. Đèn vàng đi chậm lại thôi. Đèn đỏ dừng lại kẻo rồi tông nhau. Bé ngoan bé giỏi thuộc lâu. Xanh đi đỏ phải dừng mau đúng rồi. Bài thơ con bướm trắng. Con bướm trắng lượn cành hồng. Gặp con ong đang bay vội. Bướm liền gọi rủ đi chơi. Ong trả lời: tôi còn bận. Mẹ tôi dặn việc chưa xong. Đi chơi rong mẹ không thích. Bài thơ cơ thể nói gì? Đôi mắt để nhìn. Giữ đừng để bụi. Miệng xinh để nói. Lễ phép hỏi thưa. Chân bước trên đường. Đừng nên vội vã. Tóc xinh đừng xõa. Bé nhớ gọn gàng. Tay bé để làm. Giúp bà, giúp mẹ. Đừng nghịch bẩn nhé. Các bạn cười chê. Giữ sạch cơ thể. Ngày ngày nhớ chăm. Bài thơ lớp em trồng cây. Hôm nay đẹp trời. Lớp chúng em đây. Cùng nhau trồng cây. Để trường thêm đẹp. Cây cho bóng mát. Cây cho hoa thơm. Cây cho quả ngọt. Giúp ích cho đời. Nào các bạn ơi, cùng trồng cây nhé. Bắp cải xanh. Xanh xanh mát. Lá cải bắp sắp vòng tròn. Búp cải non nằm ngủ giữa. Em thích lắm. Cây bắp cải xanh. Tết đang vào nhà. Hoa đào trước ngõ. Cười tươi sáng hồng. Hoa mai trong vườn. Lung linh cánh trắng. Sân nhà đầy nắng. Mẹ phơi áo hoa. Em dán tranh gà. Ông treo cầu đối. Tết đang vào nhà. Sắp thêm một tuổi. Đất trời nở hoa. Bài thơ mùa thu sang. Cứ mỗi độ thu sang, hoa cúc lại nở vàng. Ngoài vườn hương thơm ngát, ong bướm bay rộn ràng. Em cắp sách tới trường. Nắng tươi trải trên đường. Trời cao xanh gió mát. Đẹp thay lúc thu sang. Bài thơ cây đào. Cây đào đầu xóm lốm đốm nụ hồng. Chúng em chỉ mong mùa đào mau nở. Bông đào nho nhỏ
cánh đào hồng tươi. Hễ thấy hoa cười, đúng là Tết đến rồi.